Em Thành xin kính chào các bác thợ cho nhôm kính nhá. Thì hôm nay bên em Thành lại tiếp tục có những chiếc máy cắt nhôm hai đầu 05 để thanh lý lại cho các bác đây. Thì đối với những cái dòng máy 05 ấy thì cái giá thành của nó khá là hợp lý, bởi vì là loanh quanh nó chỉ tầm khoảng là hơn 20 triệu đồng thôi. Có những máy chỉ tầm khoảng 13 14 triệu thôi, và cũng có những máy loanh quanh khoảng tầm 20 thôi. Thì nó cũng sẽ tùy từng cái phân khúc nhá. 05 thì nó chia phân khúc ra rất là gọi là rất là cố định luôn. Ví dụ như là những cái dòng máy không mũ chụp, những cái dòng 05 đời đầu ấy, thì giá thành của nó chỉ tầm khoảng 13 14 triệu một con thôi. Đấy, còn những cái dòng máy tủ điện liền thân thì nó sẽ có giá thành loanh quanh khoảng tầm hơn 20 một tí. Những cái dòng máy ví dụ như là dòng máy 3 chân chẳng hạn, 3 chân mà có mũ chụp thì tầm khoảng 18 triệu. Nói chung là phân khúc của nó chia ra rất là rõ ràng luôn, cho nên là nếu như anh em nào đầu tư 05 ấy thì anh em chỉ cần quan tâm đến cái tài chính của mình thôi, muốn đầu tư một con máy như thế nào thì chúng ta lựa chọn tham khảo đầu tư thôi. Còn bên em thì có rất là nhiều những cái phân khúc 05 khác nhau. Ví dụ như con này của em là tủ điện liền thân, nhưng mà dòng này là dòng đời mới thì nó sẽ là thân của nó là thân liền luôn. Đấy, thân liền luôn thì cái giá thành của nó loanh quanh khoảng tầm hơn 20 một tí các bác nhé, hơn 20. Đấy thì em sẽ quay chi tiết con máy này để cho các bác cùng tham khảo nhé. Đây như anh em đang quan sát thấy cho mình đây là dòng máy cắt nhôm hai đầu 05 các bác nhé. Con máy này thì về tuổi đời của nó thì nó rơi vào tầm khoảng 4 năm. Đấy, 4 năm. Thì đối với những cái dòng 05 ấy thì công suất motor của nó chỉ là 1,5 thôi, lưỡi cắt là 400. Thì anh em nào mà mới bắt đầu đầu tư mở xưởng mà cần một con máy cắt nói chung là chuyên vắt cạnh, 55 vắt cạnh, sinh pha, 2 ly các thứ, thì anh em có thể nghiên cứu đầu tư con này nhé. Bởi vì là con máy này cái lưỡi của nó 400 thì nó chỉ cắt được cái bản to nhất tầm 14 phân quay đầu thôi các bác nhé, 14 phân quay đầu thôi, chứ không cắt được bản 16 đâu. 16 thì anh em phải lên con 06. Đấy, con này thì về cơ bản thì em để ngoài trời, cho nên là dây giết của nó cũng hơi có độ ham một tí, nhưng mà cái này chỉ việc đánh qua là hết thôi, bởi vì em để ngoài trời. Đấy, sơn si là bên em nó sơn si tỉa tót lại hết rồi, ok hết rồi. Đấy, lưỡi cắt thì đã cũng cho đi mài, cắt cực kỳ ngon luôn. Nói chung là nó phải được tầm khoảng 95% so với lưỡi mới các bác nhé. Đấy, con này thì bài điều khiển đây có hệ thống chuyển góc tự động này. Đấy, chuyển góc hai đầu tự động các bác nhé, cắt 45 độ 90 độ nhé. Có hệ thống kẹp phôi nhôm này. Đấy, đầy đủ hết tất cả các chức năng luôn. Đây, piston thì gồm có 2 piston kẹp phôi nhôm đây. Đấy, 2 piston kẹp phôi nhôm đây, rất là chất lượng nhé. Thì dòng này nó có cả phun dầu thông minh này, đây vòi phun dầu đây. Đấy, 2 vòi phun dầu hai đầu nhé. Con máy này ấy, thì về cơ bản ấy, anh em nào mà mới đầu tư mở xưởng anh em đầu tư là hợp lý, bởi vì là cái chi phí đầu tư ban đầu nó cũng khá là hợp lý, khá là vừa phải. Đây là hệ thống piston chuyển góc các bác này, piston chuyển góc này. Đây là piston đẩy và piston khí. Thì với những con máy 05 ấy thì đa phần ấy là nó sẽ không có những cái lỗi lầm gì để hỏng đâu, cho nên là anh em đầu tư về anh em cứ thoải mái mà sử dụng thôi. Đấy, khi mà anh em đầu tư 05 thì anh em sẽ được cái là chi phí đầu tư ban đầu thấp này. Đấy, dễ thu hồi vốn này. Thứ hai nữa là khi mà chúng ta đầu tư 05 thì các bác hiểu được cái cách vận hành của máy này. Đấy, cái quy trình vận hành của máy, cắt như thế nào, chuyển góc ra làm sao. Đấy, anh em có thể tiếp xúc với máy. Sau đó thì khoảng tầm vài năm các bác có thể thay thế, nâng đời lên một con máy to hơn. Ví dụ như là một con máy 08 như này. Đấy, một con máy 08 như này thì nâng đời lên. Thì khi mà chúng ta nâng đời lên như vậy ấy, thì cái chi phí các bác nâng đời ấy, nó cũng vừa phải thôi. Bởi vì con 05 thực ra cái giá của nó bây giờ nó cũng rất là hợp lý rồi. Mà các bác mua cũ lại, ví dụ con này mua khoảng tầm 20 mấy triệu đi chẳng hạn, 24 triệu đi chẳng hạn, thì các bác bán lại cũng phải tầm được khoảng 20, mà các bác sử dụng khoảng tầm 1 đến 2 năm rồi. Cho nên là anh em nào mà quan tâm đến những cái dòng 05 như thế này thì nó sẽ khá là phù hợp đấy. Nói chung là về cái giá thành cũng như là cái độ góc ghiếc, độ chuẩn thì nó rất là phù hợp với anh em luôn. Đấy. Đây, mặt cắt các thứ vẫn còn rất là ok, rất là đẹp luôn. Đấy, anh em nào mà quan tâm thì cứ nhấc máy lên liên hệ trực tiếp với em Thành nhé, em Thành sẽ tư vấn trực tiếp cho các bác nhé. Em Thành xin kính chào các bác thợ trong nhôm kính nhé. Hôm nay lại tiếp tục một video thanh lý một chiếc máy cắt nhôm hai đầu phiên bản 05S đến cho các bác nhé. Thì nói chung với những cái dòng máy 05S ấy, thì đa phần là anh em đầu tư rất là nhiều luôn. Và khi mà em đăng video lên thanh lý ấy, gần như anh em mua rất là nhanh. Đấy, anh em xem qua video, chỉ cần xem qua video ưng phát là anh em alo cho em và làm việc trực tiếp luôn. Đấy, giá cả hợp lý là anh em chốt thôi. Nói chung là 05 bán khá là dễ, cho nên là anh em nào mà quan tâm 05 ấy, thì anh em nhanh tay liên hệ với em nhé. Thì với những cái dòng 05 ấy, nói chung ấy thì khi mà anh em đầu tư thì đa phần là cái chi phí đầu tư nó khá là vừa tiền, hơn 20 thôi. Đấy, hơn 20 thì các bác đã đầu tư được một con máy 05 khá là ok, ngon lành nào rồi. Nó gọi là đẹp luôn đấy các bác nhé. Thì với những cái con máy 05 như vậy thì các bác về các bác có thể cắt được những cái bản nhôm thủy lực này, sinh pha này. Nói chung là với những con máy với những cái dòng máy 05S như vậy ấy, thì các bác có thể về cắt được những cái bản nhôm sinh pha này, 55 vắt cạnh này, những cái bản tầm khoảng 14 phân quay đầu các bác nhé. Nói chung là 14 phân quay đầu là các bác có thể làm hết. Đấy, 05 thì nó khá là đa năng, khá là tiện và cái chi phí đầu tư thấp,
cho nên anh em hồi vốn rất là nhanh luôn. Đây, em sẽ quay video chi tiết cho các bác xem một con 05 rất là đẹp của bên em nhé, rất là đẹp luôn các bác nhé. Dây di chuyển của máy thì nó cũng được thiết kế là dây liền thân nhé, dây liền bệ nhé. Đấy, với những cái dòng máy hàng đời cao thì luôn luôn là thiết kế dây liền bệ như này. Đấy, còn những cái dòng máy mà đời sâu thì nó sẽ thiết kế là dây kê các bác nhé. Con này nó có cả nẹp nhôm bảo vệ thước. Đấy, những cái dòng máy đời cao thì mới có chức năng này thôi các bác này. Đó. Thì với con máy này ấy, thì các bác cũng để ý này là nó có cả chốt 50 tự động đây này, chốt 50 tự động đây, và có một cái tay để giúp chúng ta có thể dễ dàng kéo đầu máy lên ngay hơn. Vòi phun dầu thì được sử dụng cái vòi phun dầu trực tiếp này. Đấy, vòi phun dầu trực tiếp bác nhá. Mặt bích khi mà chúng ta cắt ấy, thì còn rất là đẹp luôn. Đây, mặt bích còn khá là đẹp các bác nhá. Đó, mặt bích rất là đẹp luôn. Nói chung thì con máy này khách cắt rất là ít thôi, không cắt nhiều đâu. Dòng 05 thì nó sẽ được thiết kế là 2 piston kẹp phôi nhôm, 2 piston. Đấy, mỗi ở đầu máy sẽ có 1 piston. Con này thì 05 thì là mũ chụp bổ. Đấy, mũ chụp là gập lên gập xuống, gập lên gập xuống. Hiện tại dòng máy này thì bên em đã thay thế hết dây hơi rồi này. Đấy, thay thế bảo trì bảo dưỡng hết dây hơi cho các bác rồi. Đấy, các cái hệ thống dây xích cover của nó cũng rất là đẹp luôn này. Đấy, dây xích cover của nó này còn nguyên bản luôn các bác nhá, nguyên bản 100% luôn. Và đây em sẽ quay cái phần thử nghiệm luôn cho bác xem này. Đây, điện nguyên bản thôi nhá, điện rất là ok luôn, điện đẹp, là khá là ok, chất lượng này, dây hơi thay mới hết 100% luôn rồi. Van từ van hít. Con này của nó đang là một pha các bác nhá, một pha chạy rất là khỏe luôn. Đây này, thì cả mặt bích khi mà cắt ở đầu một cũng rất là đẹp này, khách dùng rất là giữ luôn. Đấy, sơn si lại rồi, như một con máy mới luôn. Nói chung con này đẹp, không khác gì máy mới luôn các bác nhá. Đây là hệ thống piston này, đây là piston dầu, piston khí các bác nhá. Đây là piston chuyển góc này. Đó, rất là chất luôn. Con này nó có một cái hay nữa là nó thiết kế thêm 2 cái đồng hồ timer đây. Đấy, cái đồng hồ timer này nó sẽ có cái tác dụng là giúp chúng ta có thể điều chỉnh được cái thời gian phun dầu. Đây là cái thứ nhất. Và nếu như bác nào muốn cắt tự động ấy thì chúng ta có thể điều chỉnh được cái thời gian cắt đây này. Nhưng mà cái này thì phải liên quan đến điện một tí nhá. Nếu mà anh em nào muốn cắt tự động thì anh em sẽ phải đấu lại điện một chút. Đấy, anh em nhìn này, khi mà chúng em làm lại máy thì những con ốc này, đấy, kể cả những con ốc này, con nào mà rỉ riếc bên em thay hết. Đấy, nói chung là thay mới hoàn toàn, kể cả những con ốc này luôn. Nói chung là làm rất là tỉ mỉ luôn, làm cực kỳ tỉ mỉ luôn. Đấy, một con máy cực kỳ đẹp các bác nhá. Nói chung thì ngoại hình của máy nó vẫn là một cái khá là quan trọng khi mà chúng ta đầu tư mua máy. Bởi vì là con máy khi mà các bác mua ấy thì nó phải có ngoại hình nó đẹp nét một tí thì anh em đầu tư nó mới, cái thứ nhất là nó mới thoải mái được. Còn về chất lượng máy thì các bác yên tâm nhé, chất lượng máy em sẽ đảm bảo cho các bác luôn. Nói chung con máy này cắt bản 14 phân quay đầu, đảm bảo 100% chuẩn đét các bác nhá. Đấy, anh em nào mà quan tâm đến những cái dòng máy 05 cũ, 07, 08 cũ thì cứ liên hệ với em Thành. Số điện thoại em sẽ để dưới màn hình. Anh em nào quan tâm thì nhắn tin trực tiếp cho em nhé.